có để nhà tao bây giờ Đấy. ăn bữa gì ăn thì mới được cái vậy. Nếu mà buồn cười có vài cái lúc cái dỗ mà tối đến chưa giết cả cháu không yên chí đâu. Sáng cái ra là cháu cứ muốn giết chập tối đi, xong sáng cái ra là thư thải bà. Thì nó ăn uống xong chúng nó chưa giết, hay ông Tấn chưa giết là no. Nó bảo bà no gì, sáng mai con xuống con gì. Về mùa hè nó bảo giết sớm, giết buổi chiều thì sợ có cái dỗ cứ mùng 1 tháng 5 ấy, dỗ cụ nó đông mâm ấy, ngày nào không đặt cỗ cơ. Cứ bảo bà không lo gì, sáng mai con xuống con làm nữa. Vậy nên nó xuống nó làm sớm, xong về nó đi làm với bà. Xong là trưa rồi mà thổi nấu rồi nó bận việc nên nó đi làm rồi trưa nó về thì nó xuống. Được, thôi thì chẳng được ấy lắm đâu, mà nói chung là của nạ thì chẳng có lắm, nhưng mà nói chung là được. Không gì. Hồi cưới thằng em nó no hết bà. No hết. Giờ bò mình bạn mình nom ở đâu thấy bảo ở cái chỗ Ý nó bán được, bà yên chí xe chung là nó hợp đồng hết. Tiền nong là nó đưa cho nó giả dùng hết. Mọi cái là xong công việc được bà thôi tốt. Tổ chức đám cưới bảo ai này, nó no hết. Nó nhàn bao nhiêu bà, có chúng nó mình nhàn bao nhiêu bà. Nhàn. Ngưng thì nào bà ơi, nó đã này, bà ơi, nó đã mất, nó lại không được, bà không được cái nọ mất cái kia, nó lại không được cái gì, cái giống đời nó vậy. Được, đúng vậy nữa nhỉ. Xong rồi nói nhiều câu nữa khó nghe, cái giống người nó vậy, cái giống người nó vậy bà. Con người nó thoáng cái xin nói nở ăn tiếng nói nó cũng khác. Nói ra thì mất lòng thôi. Nhiều lúc nếu mà những cái người không biết ra, nói ra không ưa, xong là nói lại để cãi nhau. Vậy là vậy thằng ấy nó cũng biết đấy. Cái thằng anh nó cũng biết là nó không muốn tiếp xúc, nói ra để va chạm. Nó ăn xong là nó chỉ nỉnh đi. Thằng ông Tuấn nó ngồi ra này, nó về. Vậy rồi. Vậy nhảy nó cũng hiểu. Bao giờ nó ngồi nó tiếp xúc với cái thằng chồng Hiền. Đấy, hai anh em mà không hợp. Đáng ra nếu mà hợp nhau thì anh em trò chuyện nào. Mình vui thì hợp nhau, nhưng mà không hợp. Nó cũng đánh. Không vừa ý nữa để con thằng Hiền. Bà không vừa ý. Nó nói năng vậy. Hay nhỉ. Thôi mình qua bữa nào kia về thơm ra thì tôi. Thôi vậy mình cũng biết cái tính nó vậy rồi bà nhỉ. Biết nó tính nó rồi. Mà không có nó ở đây thì thôi, bà cũng bảo Hồng Tuấn bà thôi. Nó mỗi người mỗi tính, còn lại thì thôi con biết con nhịn đi hay là con đánh đi là xong. Con để nói ra thì kiểu nó nói ngang ngang mình nghe nó ngứa tai rồi lại bắt đầu nói ra rồi lại cãi vã nhau đấy vậy thằng Nhín là nó khôn. Nhiều thằng nó không chịu đâu bà. Một là anh, hai nữa mày nói nghe tao ngứa tai này nọ kia là bắt đầu là choảng nhau đấy. Đấy cái